Chồng ơi, trời lạnh quá, không nổ máy được rồi. Anh ra giúp em đánh một cái đi. Được rồi vợ. Anh đang làm gì vậy? Đánh em mà, chẳng phải em bảo anh đánh sao? Em bảo anh đánh vào chỗ này này, chỗ này này. Trời ơi, em bảo anh dùng tay đánh mà, đồ ngốc. Ai bảo em không nói rõ ràng chứ? Uầy, cái đồ ngốc này, không đi nữa.